Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay, Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn cách làm bánh tiêu vô cùng đơn giản. Bánh có hương vị thơm ngon, vỏ bánh dai giòn bên ngoài, bên trong mềm, có rất là nhiều rễ tre. Đặc biệt, bánh để nguội không bị xẹp. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, vào bếp làm cùng với Hana nhé. Để làm bánh tiêu, trước hết mình sẽ đi kích hoạt men. Hana cho vào chén 1 muỗng cà phê đường cát, 2 muỗng canh nước ấm. Mình sẽ khuấy đều cho đường tan. Thêm vào 3/4 muỗng cà phê men nở. Mình sẽ khuấy đều và để khoảng 10 phút. Sau 10 phút, mình sẽ rây bột. Phần bột Hana sử dụng 100g bột bánh mì, 200g bột mì đa dụng, 1/4 muỗng cà phê muối, 3/4 muỗng cà phê bột nở. Mình sẽ rây đều phần bột này lại. Dùng 2 loại bột trộn lại sẽ cho bánh dai, mềm và ngon hơn. Nước Hana sử dụng 155ml, 2 muỗng canh đường cát. Mình sẽ khuấy đều cho đường tan. Thêm vào 1 muỗng canh dầu ăn, 25g sữa đặc có đường. Mình sẽ trộn đều hỗn hợp này lại. Nếu cô bác, anh chị và các bạn ăn ngọt hơn thì mình có thể tăng lượng sữa hoặc là lượng đường. Cho hết phần hỗn hợp sữa vào và phần men lúc nãy mình kích hoạt, trộn đều lên và mình để 5 phút cho hỗn hợp bột và nước thấm đều, thì lúc đó mình đi nhồi bột sẽ dễ dàng hơn. Sau 5 phút, mình sẽ mở máy số 2 và nhồi khoảng 15 phút. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không có máy, mình nhồi tay cũng được. Nhồi tới khi bột mịn màng, không dính tay là được. Thoa một ít dầu chống dính vào tô, sau đó cho khối bột vào. Mình sẽ ủ khoảng 4 tiếng ở nơi ấm. Hana sử dụng lò nướng mở đèn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn ở Việt Nam không có lò nướng, mình có thể để trong thùng xốp đậy kín lại và ủ khoảng 4 tiếng. Sau 4 tiếng, bột lúc này nở hơn gấp đôi. Mình sẽ đem ra ngoài, nhào sơ một lần nữa. Bột lúc này rất là mềm, dẻo và có rất là nhiều rễ tre. Chia khối bột ra làm 10 phần bằng nhau. Phần bột sau khi ủ thì nó mềm nhão hơn lúc ban đầu. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ dùng bột áo để chống dính cho tay. Mình sẽ lật ngược miếng bột bên trong ra ngoài, túm tròn lại, lăn qua mè, vo viên. Mình sẽ làm lần lượt như vậy cho tới hết. Cho một ít bột áo ra bàn. Mình lấy viên bột nắng đầu tiên
mình sẽ cán mỏng khoảng 6 cm. Mình cũng làm như vậy cho tới viên bột cuối cùng. Khi cán bột, cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ cán nhẹ tay. Mình sẽ cán từ giữa ra ngoài. Mình làm như vậy thì khi chiên, bánh không bị chai. Lặp lại thao tác cán một lần nữa. Lần này cô bác, anh chị và các bạn mình sẽ cán bột khoảng 10 cm hoặc lớn nhỏ, tùy ý cô bác, anh chị và các bạn thích ăn có ruột dày hay là ruột mỏng. Với cách cán của Hana thì bánh rất là vừa. Phần bên trong sau khi chiên có rất là nhiều rễ tre. Cán bột xong, cô bác, anh chị và các bạn nhớ lót ở dưới khay có chất chống dính hoặc là một lớp bột áo để một chút mình lấy lên, bột không bị dính và không bị lủng khi chiên bánh. Mình sẽ đậy bánh bằng khăn ẩm khoảng 15 phút. Dầu nóng là khi mình thử đũa vào dầu sôi lăn tăn, hoặc là mình thử nhiệt độ 170 tới 180 độ C là đạt. Mình sẽ thả bột bánh vào và đợi cho bột nổi lên thì mình dùng giá, mình sẽ múc dầu, xối từ từ lên bột. Mình xối đều như vậy cho tới khi bột nở căng phồng lên. Với cách ủ thêm 15 phút thì bột sẽ nở đều và căng tròn. Sau khi bột đã nở căng đều thì mình sẽ dùng giá hoặc là dùng cái vợt để mình lật mặt bột. Mình chở đều như vậy cho tới khi bánh dang đều thì mình vớt ra. Thường chiên bánh tiêu Hana không sử dụng đũa, vì nếu không khéo mình chọt vào, bột bánh bị lủng. Đây là cách làm Hana cảm thấy nhanh nhất, đơn giản nhất và dễ thành công nhất để mình chiên được một chiếc bánh nở tròn đều và có nhiều rễ tre bên trong. Nếu cô bác, anh chị và các bạn mình ủ đúng giờ và làm đúng thao tác như Hana đã chia sẻ thì mình sẽ rất là dễ thành công với món bánh tiêu này. Phần bánh để nguội Hana thấy không bị xẹp. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích những gì Hana chia sẻ, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Mỗi tuần Hana chia sẻ món ăn vào thứ Ba và thứ Sáu. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ xem ủng hộ Hana nha. Hana cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại lần sau.